Liên minh Nga-Iran đang khiến bàn cờ địa chính trị nổi sóng như sông Hậu mùa nước nổi. Israel, vốn trung lập, nay phải lội ngược dòng vì mối đe dọa sinh tồn. Việc triển khai Patriot ở Ukraine là cú lật ghê rõ ràng, không phải vì tình hữu nghị, mà vì bản năng sinh tồn. Nga, trong nỗ lực thả lưới bắt cá mập, lại vô tình chọc giận cá kiếm, khiến Israel phải thay đổi chiến lược. Ukraine, như người chèo xuồng giữa dòng xoáy, đang tìm cách buộc Mỹ cung cấp Tomahawk, một loại cần câu hạng nặng để giật cá lớn. Trong khi đó, Belarus gáy vang như gà trống, nhưng NATO thì giăng lưới như người dân miền Tây canh cá lóc vượt đập. Câu hỏi đặt ra, liệu những chiếc UAV kia có bị vướng lưới, hay sẽ tiếp tục lượn như cá rô trên mặt ruộng? Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko gáy vang như gà trống giữa sân đình, vũ khí thì có, tiền thì chưa chắc. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko không ngại nói thẳng như cá lóc quẩy bùn, khi chỉ rõ rằng các nước châu Âu có thể trả tiền cho số vũ khí được cung cấp, nhưng cũng có thể không. Ông dẫn lại ví dụ thời Tổng thống Mỹ Joe Biden. Khi Mỹ chuyển giao vũ khí cho Ukraine mà dòng tiền thì trôi như nước lũ về hạ nguồn. Không ai kiểm soát nổi. Theo ông, đây là điệp khúc cũ với cách phối mới, như bài vọng cổ được hát lại bằng giọng miền Tây. Nghe quen mà vẫn thấy gai người. Phát biểu này không chỉ là lời cảnh báo, mà còn là cú lật chuồng ngoại giao, khiến các nhà hoạch định chiến lược phương Tây phải giật mình như cá rô bị vớt khỏi ruộng. Nga sắp thả mồi hòa bình, nhưng Ukraine chưa chịu cắn câu. Lukashenko tiết lộ rằng Nga sắp đưa ra một đề xuất rất tốt để khép lại chiến sự, gật đầu với phương án này. Nhưng nếu Ukraine không chấp nhận, tình hình sẽ trở lại như lúc đầu, tức là nước lũ lại tràn đồng, cá lại chạy, dân lại dở trà. Nga từng yêu cầu Ukraine nhường lãnh thổ, từ bỏ tham vọng NATO và giới hạn quân đội, những điều kiện như giăng lưới giữa mùa cá linh. Khó mà không bị phản ứng. Ukraine đã bác bỏ. Nhưng Lukashenko nói, nếu không muốn mất cả ao, thì Zelensky phải đàm phán và đồng ý với những điều kiện thuận lợi, như bà con chịu bán lúa non để giữ ruộng khỏi ngập. Ba nhà lãnh đạo xứ Slav nên ngồi lại như ba ông lão bên bờ sông. Lukashenko gợi ý rằng ông Putin, ông Zelensky và ông Trump, ba nhà lãnh đạo của các quốc gia có đa số người xứ Slav, nên ngồi lại và đạt được thỏa thuận. Ukraine thì muốn gặp, nhưng Nga bảo chỉ gặp nếu Zelensky đến Moscow. Nga cam kết đảm bảo an ninh, nhưng Ukraine từ chối, như bà con không chịu đi ghe qua sông vì sợ nước xoáy. Lukashenko gặp ông Putin thường xuyên hơn bất kỳ lãnh đạo nước ngoài nào khác, như trâu già quen đường ra ruộng. Trong khi đó, ông Trump gọi điện cho Lukashenko, khen ông là nhà lãnh đạo rất được tôn trọng,